Đi mưa thì không sao, nhưng cái cảnh ống ướt nhẹp làm ướt cả sàn nhà thì ai cũng từng gặp rồi, rất khó chịu phải không? Đây chính là lý do chiếc ông có vỏ bọc bên ngoài ra đời. Điểm khác biệt là khi bạn gấp ông lại, lớp vỏ ngoài sẽ bao trọn toàn bộ nước mưa. Nhờ vậy, nước không còn nhỏ giọt ra quần áo, sàn nhà hay trong xe, rất phù hợp khi bạn đi làm, đi học hoặc bước vào văn phòng, quán cà phê, nhà riêng, mọi thứ đều sạch sẽ, gọn gàng, sản phẩm nhỏ gọn, chắc chắn, bền, lại tiện lợi trong mùa mưa, không còn cảnh lau sàn, không còn bị đồ đạc ướt. Đây không chỉ là một chiếc ông bình thường, mà là giải pháp thực tế cho những ai hay phải di chuyển dưới mưa. Giá thì rất hợp lý, hãy vào giỏ hàng gốc trái để mua ngay. Sử dụng một lần là bạn sẽ thấy sự khác biệt rõ rệt.